Cư trần lạc đạo phú, phú ở cõi trần vui đạo. Hội thứ nhất, mình ngồi thành thị, nết dùng sơn lâm. Muôn nghiệp lặng an nhàn thể tính, nửa ngày rồi tự tại thân tâm. Tham ái nguồn rừng, chẳng còn nhớ châu yêu ngọc quý. Thị phi tiếng lặng, được dầu nghe yến thốt oanh ngâm. Trời nước biếc, ẩn non xanh, nhân gian có nhiều người đắc ý. Biết đào hầm hay liễu lục, thiên hạ năng mấy chủ chi âm. Nguyệt bạc vừng xanh, soi mọi chỗ thiên hà lai láng. Liễu mềm hoa tốt, ngất quần sinh tuệ nhật xâm lâm. Lo hoán cốt, ước phi thăng, đan thần mới phục. Nhắm trường sinh, về thượng giới, thuốc thọ còn đâm. Sách dễ xem chơi, yêu tánh sáng yêu hơn châu báu. Kinh nhàn đọc dấu, trọng lòng rồi trọng nữa hoàng kim. Hội thứ hai. Biết vậy, miễn được lòng rồi, chẳng còn phép khác. Gìn tính sáng, tánh mới hầu an. Nén niềm vọng, niềm dừng chẳng thác. Dứt trừ nhân ngã, thì ra tướng thật kim cang. Dừng hết tham sân, mới lậu lòng màu viên giác. Tịnh độ là lòng trong sạch, chớ còn ngờ hỏi đến Tây Phương. Di Đà là tính sáng soi, mựa phải nhọc tìm về cực lạc. Xét thân tâm, rèn tính thức, há rằng mong quả báo phô khoe. Cầm giới hạnh, địch vô thường, nào có xá cầu danh bán chác. Ăn rau ăn trái, nghiệp miệng chẳng hiềm thừa đắng cay. Vận giấy vận sồi, thân căn có ngại chi đen bạc. Nhược chỉn vui bề đạo đức, nửa gian lều quý nữa thiên cung. Giàu hay mến thừa nhân nghề, ba phiến ngói yêu hơn lầu gác. Hội thứ ba. Nếu mà cấp, tội ắt đã không, phép học lại thông. Gìn tính sáng, mựa lạc tà đạo. Sửa mình học, cho phải chánh tông. Chỉn bụt là lòng, xá ướm hỏi đòi cơ mã tổ. Vong tài đối sắc, ắt tìm cho phải thói bàng công.
án tư tài tánh sáng chẳng tham, há vì ở cánh diều yên tử. Rắn thanh sắc niềm rừng chẳng chuyển, lọ chi ngồi ám sạn non đông. Trần tục mà nên, phúc ấy càng yêu hết tất. Sơn lâm chẳng cốc, họa kia thực cả đồ công. Nguyện mong thân cận minh sư, quả bồ đề một đêm mà chín. Phúc gặp tình cờ tri thức, hoa ưu đàm mấy kiếp đơm bông. Thứ tư. Tin xem miễn cốc một lòng thì rồi mọi hoặc, chuyển tam độc mới chứng tam thân, đoạn lục căn nên trừ lục tặc, tìm đường hoán cốt chỉn xá hay phục thuốc luyện đan. Hỏi phép chân không hề chi lánh, ngại thanh chấp sắc. Biết chân như tin bát nhã, chớ còn tìm Phật tổ Tây Đông. Chứng thật tướng ngỏ vô vi, nào nhọc hỏi kinh thiền Nam Bắc. Xem tam tạng giáo, ắt học đòi thiền uyển thanh quy. Đốt ngũ phần hương, chẳng tốn đến chiên đàn chiêm bạc. Tích nhân nghị, tu đạo đức, ai hay này chẳng thích ca. Cầm giới hạnh, đoạn ghen tham, chỉn thật ấy là Di Lặc. Hội thứ năm. Vậy mới hay, bụt ở cong nhà, chẳng phải tìm xa. Nhân khuây bản nên ta tìm bụt, đến cốc hay chỉn, bụt là ta. Thiền ngỏ năm câu, nằm nhãn cong quê Hà Hữu. Kinh xem ba bận, ngồi ngơi mái quốc Tân La. Cống đạo nghĩa, khoảng cơ quan, đà lọt lẫn trường kinh cửa tổ. Lánh thị phi, ghê thanh sắc, ngại chơi bời dặm liễu đường hoa. Đức Bụt từ bi, mong nhiều kiếp nguyền cho thân cận. Ơn nghiêu khoáng cả, lọt toàn thân phô việc đã tha. Áo miễn chăn đầm ấm qua mùa, hoặc trầm hoặc sễ, cơm cùng cháo, đói no đòi bữa, dầu bạc dầu thoa. Ngăn bát thức, nén bát phong, càng đè càng bội. Lấy tam huyền, nóng tam yếu, một cắt một ma. Cầm vốn thiếu huyền, xá đàn dấu xoang vô sánh khúc. Địch chẳng có lỗ, cũng phiếm chơi sướng thái bình ca. Lẫy cội tìm cảnh, còn khá tiếc
câu chi trưởng lão. Quay đầu chấp bóng, ắt kham cười diễn nhã đạt đa. Lọt quyển kim cương, há mặt hầu thông nên nóng. Nuốt bồng lật cức, nào tay phải xước tượng ra. Hội thứ sáu. Thật thế, hãy xá vô tâm, tự nhiên hợp đạo. Dừng tam nghiệp mới lặng thân tâm, đạt một lòng thì thông tổ giáo. Nhận văn giải nghĩa, lạc lài nên thiền khách bơ vơ. Chứng lý chi cơ, cứng cát phải nạp tăng khôn khéo. Han hữu lậu, han vô lậu, bảo cho hay, thế lọt ruột thưng. Hỏi đại thừa, hỏi tiểu thừa, thưa thẳng tắt, lòi tiền tơ gáo. Nhận biết lầu lầu lòng vốn, chẳng ngại hề thời tiết nhân duyên. Chùi cho vật vật tính gương, nào có nhúng căn trần huyên náo. Vàng chưa hết quặng, xá tua chín phen đúc, chín phen rèn. Lộc chẳng còn tham, miễn được một thì chay, một thì cháo. Sạch giới lòng, chùi giới tướng, nội ngoại nên Bồ Tát trang nghiêm. Ngay thờ Chúa, thảo thờ Cha, đi đỗ mới trượng phu trung hiếu. Tham thiền kém bạn, nát thân mình mới khá hồi ân. Học đạo thờ thầy, giọt xương ốc chưa thông của báo. Thứ bảy. Vậy mới hay, phép bụt trọng thay, rèn mới cốc hay, vô minh hết bồ đề thêm sáng. Phiền não rồi, đạo đức càng say, xem phòng lòng kinh, lời bụt thốt dễ cho thấy dấu. Học đòi cơ tổ, xá thiền không, khôn chút biết nay. Cùng căn bản giữa trần duyên, mượn để mấy hào ly đương mặt. Ngã thắng tràng viên chi kiến, chớ cho còn họa chữ cong tay. Buông lửa giác ngộ, đốt hoại thầy rừng tà ngày trước. Cầm kiếm trí tuệ, quét cho không tính thức thuở nay. Vâng ơn thánh, xót mẹ cha, thờ thầy học đạo. Mến đức cồ, kiêng bùi ngọt, cầm giới ăn chay. Cảm đức từ bi, để nhiều kiếp nguyền cho thân cận. Đội
ơn cứu độ, nát muôn thân thà chịu đắng cay. Nghĩa hãy nhớ, đạo chẳng quên, hương hoa cũng xem còn nên thảo. Miệng rằng tin, lòng lại lỗi, và ngọc thờ cũng chữa hết ngay. Hội thứ 8. Chừng ấy, chỉnh xá tu rèn, chớ nên tuyệt học. Lấy ý thức, chớ chấp chằng chằng, nén niềm vọng, mựa còn sóc sóc. Công danh mạng đắm, ấy toàn là những đứa ngây thơ. Phúc tuệ gồm no, chỉnh mới khá nên người thực cốc. Dựng câu đo rồi triền tháp, ngoại trang nghiêm sự tướng hãy tu. Sẵn hỷ xả, nhuyễn từ bi, nội tự tại kinh lòng hằng đọc. Rèn lòng làm bụt, chỉnh xá tua một sức rùi mài. Đãi cát kén vàng, còn lại phải nhiều phen lựa lọc. Xem kinh đọc lục, làm cho bằng thừa thấy thừa hay. Trọng bụt tu thân, dùng mựa lỗi một tơ một tóc. Cùng nơi ngôn cú, chìm chẳng hề một phút ngại lo. Lật thửa cơ quan, mựa còn để tám hơi lọt lọc. Hội thứ 9. Vậy cho hay, cơ quan tổ giáo tuy khác nhiều đàng, chẳng cách mấy gang. Chỉnh xá nói từ sau Mã Tổ, ắt đã quên thuở trước Tiêu Hoàng. Công đức toàn vô, tính chấp si càng thêm lỗi. Quách Nhiên bất thức, tai ngu mạng ắt còn vang. Sinh Thiên Trúc, chết Thiếu Lâm, chôn dối chân non Hùng Nhĩ. Thân Bồ Đề, lòng minh kính, bày dơ mặt vách hành lang. Vương Lão chém mèo, lượt chảy lòng ngừa thủ tọa. Thầy Hồ khua chó, trò xem trí nhẹ con ràng. Chợ Lư Lăng, gạo mắc quá ưa, chẳng cho mà cả. Sở Thạch Đầu, đá trơn hết tấc, khôn đến thưa đang. Phá Táo cất cờ, đạp xuống dấu thiêng thần vật. Cấu Chi giơ ngón, dùng đòi nếp cũ ông An. Lưỡi Gươm Lâm Tế, nạp Bí Ma, trước nạp tăng nó giàu tự tại. Sư Tử ông Đoan, Châu Thầy Hậu, rắn đàn Việt Hượm xá nghênh ngang. Đưa Phiến Tử cất trúc bề, nghiệm kẻ học cơ quan nhẹ nhẵn. Xô Hòn Cầu cầm mộc thược, bạn Thiền Hòa trước móc khoa.
khoe khoang. Thuyền tử ra treo, dòng xanh chừa cho tịnh tẩy. Đạo ngô múa hốt, càn ma dường thấy quái quảng. Dòng yển lão nuốt càn khôn, ta xem chỉn lệ. Rắn ông tồn ngang thế giới, người thấy ắt giang. Cây bách là lòng, thác ra trước phải phương thái bạch. Bính đinh thuộc hỏa, lại trở sau lỗi hướng thiên cang. Trà triệu lão, bánh thiều dương, bầy thiền tử hãy còn đói khát. Ruộng tàu khê, vườn thiếu thất, chúng nạp tăng những đề lưu hoang. Gieo bó củi, nảy bông đèn, nhân mang mới nết. Lộc đào hoa, nghe tiếng trúc, mặc vẻ mà sang. Tượng chúng ấy, cốc một chân không, dùng đòi căn khí. Nhân lòng ta vướng chấp khôn thông, há cơ tổ nay còn thừa bí. Chúng tiểu thừa cốc hay chữa đến, bụt xá ngăn bảo sở hóa thành. Đấng thượng sĩ chứng thực mà nên, ai ghẽ có sơn lâm thành thị. Núi hoang rừng quạnh, ấy là nơi giật sĩ tiêu dao. Triền vắng am thanh, chỉnh thực cảnh đạo nhân du hí. Ngựa cao tán cả, diêm vương nào kể đứa nghênh ngang. Gác ngọc lầu vàng, ngục tốt thiếu chi người yêu quý. Chuộng công danh, lòng nhân ngã, ấy phàm ngu. Xây đạo đức, rời thân tâm, định nên thánh trí. Mày ngang mũi dọc, tướng tuy lạ, xem ắt bẵng nhau. Mặt thánh lòng phàm, thật cách nhẫn, vàn vàn thiên lý. Kệ rằng cư trần lạc đạo thả tùy duyên, cơ tắc san hề khốn tắc miên. Gia trung hữu bảo hưu tầm mích, đối cảnh vô tâm mạc vấn thiền.